mình cháu không lấy được. Hôm sau cháu lại lấy cho ông ăn. Để cháu lấy xuống để nấu nào. Đấy. Ông nhìn này to không? To quá. Măng da măng rồi. Ý, cây này củ này. Lấy đâu. Ông nhìn củ này nó béo rồi. Thế rồi. Cháu nấu ăn nhá. Không phải nắm vào đây này. Xong là lột nó mới không mất măng, ông hiểu chưa? Măng non ông nhỏ. Mấy nhú này. Nhưng mà hình như bây giờ măng mai vẫn chưa nhiều ông nhỉ? Măng tre bây giờ nhiều nhỉ?
sang tận ở tỉnh Nghệ An. Ngồi nhớ các bạn hả ông? Nhớ không cho bán. Nó đào về nó để 4 cấp đi. Không ai biết đâu. Không ai nghĩ. Nó nói 1 năm. Thì chị bảo đây không cái đấy đâu ra. Nhưng mà cháu không biết làm cái măng ớt đấy. Ngâm không có gì đâu, thì là ngâm cho tí muối đấy mà 2-3 hôm sau nó chua. Ông ơi nhìn này. Ôi, dứa đâu ngon thế. Ôi trời ơi. Ngon Cháu thế. bổ ra Ôi cháu dứa. với ông ăn nhá. Dứa ngon thế này. Đây. Dứa. Cháu bổ cháu với ông ăn nhá. Mai cái này ông lại trồng này. Dòng. Ai da.
Cháu mời ông ăn Rồi, chưa? rồi, mời. Đây là chua chua. Ngọt ông nhọ. Ôi dưa chín đẹp đỏ đẹp thế rồi. Tùng khô. Ăn cơm thôi ông ơi. Rồi lắm món. Ai bỏng quá ạ. Canh măng chân giò ấy. Cháu gắp cho ông cái này nhá. Cháu mời ông. Ăn đi không? Ông phải ăn 3 bát đấy nhá.